We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Cùng tới với những thông tin mới nhất về series phim Chúa tể của những chiếc nhẫn của Amazon để xem có những điều thú vị nào đã được tiết lộ trong những ngày gần đây nhất. Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon đã quay xong phần 1 nhưng sẽ không quay tiếp tại New Zealand nữa mà chuyển về nước Anh để quay tiếp phần thứ 2. Phần thứ 2 sẽ được bấm máy vào tháng 1 của năm 2022. Việc Amazon không tiếp tục quay thêm nhiều cảnh ở New Zealand là một quyết định khá bất ngờ với mọi người và việc nhượng quyền thương mại vì đất nước này đã trở nên gắn liền với cái tên Trung Địa trong nhiều thập kỷ. Mặc dù Amazon đã đủ điều kiện để được chính phủ New Zealand giảm giá lên tới 116 triệu đô cho việc quay phim tại đây, nhưng có vẻ Amazon đã từ bỏ khoản tín dụng thuế khổng lồ này. Tuy nhiên thì họ vẫn sẽ tiếp tục phần hậu kỳ tại New Zealand cho đến tháng 6 của năm 2022. Việc từ bỏ New Zealand theo mình hiểu thì có thể là họ đang cần đa dạng các lãnh thổ hơn tại kỷ thứ 2 của Trung Địa, hoặc là họ cần dùng nhiều hơn CGI nên sẽ không cần tới các cảnh quay tự nhiên ngoài thiên nhiên nữa. Howard Shore, nhà soạn nhạc cho 3 bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn, được cho là đang đàm phán để quay trở lại với series phim Chúa tể của những chiếc nhẫn của Amazon lần này. Đây là một điều rất thú vị khi series phim Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon gần như không còn một chút dính dáng gì tới 6 phần phim cũ của Peter Jackson nữa. Cả Peter Jackson và dàn diễn viên cũ gần như sẽ không còn góp mặt tại bộ phim lần này nữa, nhưng nếu ông vẫn tiếp tục góp mặt ở phần âm thanh thì chúng ta vẫn sẽ cảm nhận được sự quen thuộc phần nào từ 6 phần phim cũ. Những đóng góp về âm nhạc của ông cho các bộ phim của Peter Jackson là một phần rất lớn trong việc làm nên thành công của chúng. Bằng chứng là nhà soạn nhạc đã giành được 3 giải thưởng Viện Hàn Lâm cho tác phẩm của ông trong bộ 3 phim. Ông cũng đã quay trở lại nhượng quyền thương mại để hợp tác với Peter Jackson một lần nữa trong The Hobbit. Ngài Nenny Harry xác nhận rằng mình sẽ đóng vai một người Hobbit da đen trong series phim Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon. Cụ thể, ông sẽ vào vai một người Halford, một trong 3 nhánh của người Hobbit thời kỳ đầu. Halford có làn da nâu, tức là họ sẽ đậm màu hơn những người Hobbit khác. Họ không có râu và không đi giày, họ sống trong những cái hốc và có các mối quan hệ khá là thân thiết với những người lùn. Đây cũng là những nhóm người đầu tiên di chuyển từ phía đông của dãy núi sương mù sang phía tây để vào Ano ở kỳ thứ 3. Còn ở kỳ thứ 2 thì họ có tồn tại nhưng không được nhắc tới. Việc để họ xuất hiện ở kỳ thứ 2 như kiểu là ăn mày quá khứ vậy. Đây là một trong những thông tin gây tranh cãi nhất tính tới thời điểm hiện tại, với việc đưa một người Hobbit vào kỳ thứ 2 và để một diễn viên da đen thủ vai, làm cho khá nhiều người không hài lòng. Cụ Tolkien đã từng nói rằng người Hobbit sẽ không quan trọng cho tới cuối kỷ thứ 3 của Trung Địa, còn trước đó thì họ sống khá là kín đáo và hạn chế giao tiếp với thế giới bên ngoài. Người Hobbit ở thời gian trước sự kiện The Hobbit thì gần như khá là mờ nhạt. Và điều thứ hai, đó chính là để cho một diễn viên da màu thủ vai là một người Hobbit. Vì ở vị trí địa lý là phía tây của rừng âm u, nó sẽ khó mang sắc tố da quá sẫm màu được ở một khu vực ẩm ướt. Mình không nói tới mấy vụ nhân quyền da màu đang là xu hướng, điều đó không thực sự quan trọng là diễn viên đó thổi hồn cho nhân vật đó ra sao. Nhất là việc đó lại là ngài Henry, ông thực sự là một diễn viên tài giỏi. Không những thế, điều mình thích ở ông khi góp mặt trong Chúa tể của những chiếc nhẫn đó là vì ông cũng là một nhà văn. Điều đó khiến cho bất cứ điều gì tới với nhân vật ông thủ vai thì nó cũng sẽ rất tuyệt vời. Nếu chúng ta thấy ngài Christopher Lee từng thể hiện vai Saruman ra sao thì tin mình đi, ngài Harry cũng hoàn toàn có thể làm được điều đó. Cả hai đều đã được phong tước hiệu hiệp sĩ đấy.
Vậy nên hãy cứ để bộ phim ra mắt rồi mọi người hãy cùng đánh giá xem sao. Đừng đánh đồng như các bộ phim khác chỉ vì ra màu, ít nhất chúng ta vẫn đang được thấy điểm 10 cho chất lượng từ các diễn viên tham gia. Amazon cũng đã xác nhận rằng chúa tể bóng tối Sauron sẽ chưa xuất hiện tại phần thứ nhất. Đây là một điều khá buồn với lại các fan của anh Sáu, khi ở kỳ thứ hai chúng ta sẽ được thấy bản thể thực sự của Sauron, chứ không phải là con mắt tượng trưng nữa. Việc không để Sauron xuất hiện ngay từ đầu sẽ lại khá giống với lại trò chơi vương quyền, khi để cho phản diện nguy hiểm nhất từ từ xuất hiện, gieo rắc những nỗi sợ hãi trước đã, nó sẽ khá là đáng sợ hơn nhiều. Tuy nhiên thì ở kỳ thứ hai, chúa tể bóng tối Sauron lại xuất hiện xuyên suốt kỷ nguyên này, gần như ở bất kỳ một sự kiện quan trọng nào, từ tạo nhân sức mạnh tại Eren, mang quân đánh hai vương quốc tiên tộc, tới Númenor nghỉ mát và cuối cùng là bị Helgala và Eärendil úp sọt. Trước thời điểm mà Sauron xuất hiện thì Trung Địa vẫn khá là bình yên, vậy nên nhiều khả năng mùa 1 chúa tể của những chiếc nhẫn vẫn là thời điểm mà Sauron đã xuất hiện, nhưng chỉ được nhắc qua như một mối đe dọa. Như mình đã nói, ở kỳ thứ hai của Trung Địa, chúng ta sẽ được thấy Sauron ở bản thể thật của hắn, và khi đó chắc hẳn mọi người sẽ còn mê mệt với tên chúa tể bóng tối này, khi thực sự Sauron sẽ rất là đẹp, chứ không xấu xí như thuộc hạ của hắn. Hình dạng mặc giáp đem kín người ở sự kiện trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người mà chúng ta đã được thấy trên phim chỉ là hình dạng tạm bợ trong giai đoạn mà Sauron bị mất thân xác thật mà thôi. Khi khai thác về nhân vật Sauron, nó sẽ khiến cho mọi người có cảm tưởng như là một Thanos ở Trung Địa vậy. Mặc dù Thanos sinh sau đẻ muộn hơn Sauron tới 30 năm, ý mình là thời gian mà nhân vật được tạo ra ấy. Vì Sauron cũng có lý tưởng của riêng mình, mục đích sau cùng cũng là để cho thế giới được tốt đẹp hơn, chứ không thực sự là một kẻ phản diện ác hoàn toàn. Cái ác của Sauron không phải là một cái ác theo dạng độc ác. Cũng là sức mạnh ở mức vượt trội, chiến thuật gia tài tình với nhiều sự khôn ngoan, nỗ lực với quyết tâm cực lớn, hướng tới một trật tự với sự cân bằng hoàn mỹ, nhưng mà không bị chẻ đôi như là Thanos, thì Sauron còn rất là đẹp trai nữa. Mình cũng rất sốt ruột chờ đợi Amazon thể hiện một chùm cuối ở thời kỳ đỉnh cao nó ra sao. Sự khôn ngoan, tính toán của hắn phải có chiều sâu, chứ đừng làm mọi chuyện nó lãng xẹt đi là được, không là nghỉ chơi đấy. Một tin thú vị nữa, đó là nhân vật Tom Bombadil sẽ xuất hiện trong series phim Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon lần này. Một nhân vật tồn tại cùng với thế giới, với sức mạnh không tưởng nhưng cũng bí ẩn không kém. Thực chất theo đúng nguyên tắc thì ông cũng sẽ phải xuất hiện trong phần 1 chúa tể những chiếc nhẫn của Peter Jackson. Khi mà Frodo đi khỏi siêu sai, Tom Bombadil đã giúp cho Frodo tránh khỏi vài rắc rối nhỏ. Tuy nhiên thì việc Tom Bombadil không bị ảnh hưởng bởi chiếc nhẫn chúa sẽ làm cho chiếc nhẫn chúa không mạnh mẽ như ta nghĩ, nên phần này đã bị lược bỏ. Giờ đây thì Tom Bombadil sẽ được xuất hiện trong series phim lần này. Khả năng cao là Tom Bombadil chỉ xuất hiện thoáng qua với một diễn viên khách mời thủ vai mà thôi. Ông với người Hobbit không nên xuất hiện quá nhiều ở bộ phim, điều đó sẽ làm mất đi bản chất của kỳ thứ hai. Hãy cùng quay lại với bức ảnh nhá hàng của Amazon mà mình đã từng phân tích ở một video trước đó. Nhân vật xuất hiện trong bức ảnh được cho là Finrod, anh trai của công nương Gandriel. Mình vẫn sẽ giữ quan điểm đây là thành phố Tirion với quá nhiều mô tả hợp lý, không thể là thành phố khác được, nhất là khi biết được nhân vật trong ảnh lại là Finrod nữa thì quan điểm này lại càng chắc chắn. Mình đang hóng Amazon bẻ lái với quay re xem ra sao. Với mái tóc màu vàng và trang phục hoàng gia thì mình cũng nghĩ đây sẽ là một nhân vật thuộc gia tộc Finarfin rồi, vì nếu thành phố là Tirion thì người đứng đó sẽ phải là một tiên tộc Nodor, chứ ít khả năng là một vị thần nào đó được. Nhưng giờ hãy chú ý tới tư thế của Finrod với một vật dài bên hông, điều đó nói rằng ông đang mang một thanh kiếm bên mình. Điều này là một chi tiết rất tốt để đệ hình mốc thời gian trong ảnh. Tiên tộc Nodor không hề chế tạo vũ khí cho tới khi Melkor được thả ra ngoài. Khi đó thì chính Melkor đã nói chuyện với lại tiên tộc Nodor về vũ khí, rồi họ mới bắt đầu rèn ra kiếm, rìu và giáo.
Với dữ kiện là Finrod mang kiếm bên mình, chứng tỏ việc Melkor đã được thả ra ngoài rồi và hai cây thần thì vẫn còn tồn tại, thì mốc thời gian trong ảnh đã được thu hẹp lại rất là nhiều. Tuy rằng từ năm 1450 của thời đại hai cây thần thì tiên tộc Nodor bắt đầu chế tạo vũ khí, nhưng không ai mang vũ khí của họ ra ngoài một cách công khai cả, nó giống một vật trưng bày như các bảo vật hơn. Lần đầu tiên một thanh kiếm được lộ diện ở đám đông là khi thanh niên Fëanor mang kiếm đuổi muỗi dí nhầm vào ngực của em trai mình, dẫn tới một vụ xích mích hiểu lầm giữa hai gia tộc, để rồi phải chính các vị thần đứng ra giải hòa. Tức là việc Finrod mang kiếm bên mình sẽ là sau thời điểm Fëanor bị đẩy tới Formenốt, từ đó suy ra thời gian trong bức ảnh sẽ là trong khoảng thời gian từ năm 1490 tới năm 1495 của thời đại hai cây thần tại Thiên Quốc. Phân tích mốc thời gian cho oai thế thôi, chứ phân cảnh này mà chỉ là một đoạn hồi tưởng của Galadriel về những ngày tháng ở Thiên Quốc thì việc biết mốc thời gian cũng chả để làm gì đó mà. Bộ phim sẽ được ra mắt vào ngày 22 tháng 9 của năm 2022. Mình vẫn sẽ luôn bám sát từng thông tin về series phim cho mọi người, cũng như giúp mọi người hiểu hơn về phim để cho dễ xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào.